Xin kính chào quý vị và các bạn. Rất vui khi được gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình Ấn tượng Việt Nam phát sóng vào tối thứ Ba hàng tuần trên kênh truyền hình Nét Việt VTC10. Thưa quý vị, Cô Tô, trung tâm dạy nghề từ thiện cho trẻ em nghèo, này đã phát triển cả ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh. Có được sự thành công ấy là nhờ ông Jimmy Phạm, người anh cả của cô Tô, luôn có sự giúp sức của những nhà hảo tâm và sự đồng hành không ít của những tình nguyện viên đến từ nước ngoài. Chúng tôi hôm nay sẽ đưa đến cho quý vị và các bạn một câu chuyện đặc biệt của chàng thanh niên đến từ nước Bỉ với sự ngưỡng mộ đối với một người Việt kiều yêu nước, đã tình nguyện cống hiến sức trẻ để cùng với người anh cả của cô Tô mang niềm tin thắp sáng ước mơ cho những bạn trẻ kém may mắn. Nhưng trước khi đi vào nội dung chính, mời quý vị và các bạn điểm qua những thông tin văn hóa nghệ thuật diễn ra trong tuần vừa qua. Ủy ban Nhân dân huyện Sapa, Lào Cai vừa công bố kế hoạch tổ chức lễ hội trên mây Sapa năm 2013. Theo đó, thời gian diễn ra lễ hội sẽ bắt đầu từ ngày 26 tháng 4 đến ngày 5 tháng 5 năm 2013. Năm nay, lễ hội sẽ có nhiều hoạt động hấp dẫn như triển lãm ảnh nghệ thuật sắc màu Sapa, ngày hội văn hóa dân gian tại khu du lịch Hàm Rồng, ngày hội văn hóa bản Mông Cát Cát, lễ hội cấp sắc của người Dao Đỏ, hội thi kèn Sáo Mông, tái hiện chợ tình Sapa. Do lễ hội trên mây Sapa năm 2013 được tổ chức trùng với dịp nghỉ lễ dài ngày của người dân cả nước, vì vậy dự kiến sẽ có hàng vạn du khách đến Sapa tham dự lễ hội. Câu hát quen thuộc, ánh mắt lúng liếng đong đưa của Thị Màu trong trích đoạn Thị Màu lên chùa đã mở đầu cho chiếu chèo cổ đặc biệt này. Không chỉ là Quan Âm Thị Kính, sân khấu nhỏ còn giới thiệu nhiều trích đoạn đặc sắc khác trong kho tàng chèo cổ Việt Nam như Phù Thủy Sợ Ma, Tuần Ti Đào Huế, Súy Vân Giả Dại. Duy trì thường xuyên được khoảng 3 tháng nay, sân khấu chèo truyền thống này chính là tâm huyết của tập thể nghệ sĩ nhà hát chèo Việt Nam với mong muốn đưa chiếu chèo cổ đi vào đời sống của những người yêu nghệ thuật truyền thống. Không gian ở đây thì rất nhỏ nhưng mà có thể ngồi được gần 100 người. Thế và trên sân khấu cũng về trang trí cũng rất đơn giản, với những cái nó không quá lẻ lẹt, và điều quan trọng là trải chiếu từ trên xuống dưới, đúng nghĩa chiếu chèo. Mọi người có thể ngồi xem những cái tích chèo, bên cạnh đó thì được uống nước trà, nhấm nháp những cái thanh kẹo lạc và có thể là gửi hồn với những cái bài hát chèo. Mảnh tre thay cánh gà, sân khấu nhỏ rất gần người xem. Bên dưới khán phòng trải chiếu hoa, kê bàn tre nhỏ. Không gian ấy là nơi biểu diễn những trích đoạn chèo cổ, lịch sử dân gian, mang đến một không gian ấm cúng và gần gũi với người xem. Mình yêu chèo từ lúc còn rất là nhỏ tuổi, thế cho nên là cứ ở đâu mà có thấy tiếng nhạc chèo, trống chèo là mình đã mê rồi. Thế huống hồ này đến ở đây một cái không gian thật là tuyệt vời. Cũng như các môn nghệ thuật truyền thống khác thì hát chèo nó đòi hỏi mình muốn nghe được nó tròn vành rõ chữ và được xem gần với diễn viên hơn. Mình được cảm nhận nó tất cả những cái lời ca, tiếng hát và tiếng đàn nó quyện với nhau hơn để mình hiểu hơn cái nội dung. Khi mà diễn ở sân khấu nhỏ, cái cảm giác mình diễn một cái hết mình hơn, tức là trong một cái không gian như thế này, cảm giác mọi cái người ta tập trung vào mình hơn thì mình tập trung diễn xuất được hơn, và mình cảm giác là mình làm một cách thực thụ ấy, là cái cảm xúc của người nghệ sĩ nó thăng hoa đến mức độ tức là hết mình. Không nằm ngoài tình trạng của nhiều thể loại âm nhạc dân gian truyền thống, nghệ thuật chèo hiện nay cũng đang phải đối mặt với những khó khăn trong việc tiếp cận khán giả. Tuy nhiên, những sân khấu nhỏ như thế này được duy trì là một trong những cách tiếp cận khán giả, là nỗ lực đáng ghi nhận của việc chấn hưng nghệ thuật chèo trong thời kỳ hiện đại. Lý A Máu, một bạn trẻ đến từ Sapa, Lào Cai, là người dân tộc Hơ Mông đầu tiên được có cơ hội học tại Cô Tô. Đó là may mắn của Máu và cả gia đình tám miệng ăn chỉ sống bằng nghề nông của em. Sau khi tốt nghiệp khóa học 2 năm về nghiệp vụ nhà hàng tại Cô Tô,
Máu được cơ hội làm việc tại Cô Tô, Sài Gòn. Mới chỉ 3 tháng thôi, nhưng dường như nơi này trở thành một nơi rất thân thiết đối với em. Không chỉ Jimmy Phạm mà Glenn, người điều hành của nhà hàng Cô Tô, cũng đã giúp đỡ Máu rất nhiều. Mới đầu thì em nghĩ là người nước ngoài không thể mà có thể gần gũi với lại người Việt Nam, nhưng mà sau em tiếp xúc với lại anh Glenn thì em biết là người nước ngoài cũng có cái tình cảm rất là gần gũi với lại người Việt Nam đối với những bạn trẻ mà có hoàn cảnh khó khăn. Để nói một lời từ trong đáy lòng thì em muốn nói lời cảm ơn tới anh Glenn và những người đã giúp đỡ em có một công việc tốt. Thưa quý vị, hiện tại thì Việt Quý đang đến với nhà hàng Cô Tô, một hệ thống nằm trong trung tâm Cô Tô. Đây là nơi các bạn trẻ sau những khóa đào tạo của mình sẽ được thực hành. Và nhân vật của ngày hôm nay sẽ là một người rất đặc biệt tại nơi này. Chúng ta hãy cùng theo chân Việt Quý đến gặp anh ấy nhé. Chào bạn, mình có thể gặp anh Glenn ở đâu được không? Rồi, mình cảm ơn bạn. No, you should smile. I was kidding. Excuse me, who is Glenn? Hi Glenn. Nice to meet you. This is okay. Okay. Nice to meet you. One of our volunteers. Say goodbye. So after the question, say goodbye. Okay, sure. Okay. Thanks, Olga. I'm from Impressive Vietnam program, and could you please tell about this restaurant? Sure. This is the Cô Tô Saigon restaurant. Okay. Cô Tô is a not-profit organization that helps train disadvantaged youth in hospitality. We typically take street children and disadvantaged youth in the program, give them a 2-year course. Also what we use this restaurant for is actually a kind of a marketing platform. Okay. So we try to get the message to Cô Tô out to the world. We get many tourist groups, many expat communities that come here and learn about Cô Tô. When did you first come to Vietnam, and what made you come to this country? Okay, I first came to Vietnam about 3 years ago. Basically, I've always been working in the medical engineering and semiconductor industry. And about 3 years ago, I decided to take a little bit of a break. And I got interested by social business. One of my friends had worked in Vietnam for a very long time as a physical commodities trader. He brought me here. He introduced me to a few people. I got involved with some of the charities, trying to make them sustainable, help them build their own businesses. And one thing led to the next. So about 6 months after I first came down, I decided to move to Vietnam and try and help some of the charities here become more sustainable. Okay, Sigmund come to re-country in Vietnam. Yeah. And how did you know about Cô Tô? What made you stay this organization? Okay. Well, when I first moved to Vietnam, I was actually looking for cycling events in Vietnam because cycling is one of my hobbies. And by just doing a Google search, I found out about Cô Tô because they organize a yearly Ba-Vi bike ride up in the north, which is very, very popular. So I found it through Google and I saw the organization, what they were doing, and it was very well aligned with other projects I was working on. So I sent an email to Cô Tô International back in Australia. They introduced me to Jimmy. How did you feel standing from the founder in Cô Tô? Yeah, well, I can tell you when I first met him, he's a very inspiring person. Just reading about Cô Tô and realizing that this has been built up by one person over the past 14 years in a country like Vietnam. It shows the kind of perseverance that Jimmy has, but it also shows how warm he is, how big a heart he has. So if I would have 10%
of his warmth, I would be very happy. So he's a very, very inspiring person and also a very, very talented leader. Anh Jimmy Phạm, một Việt kiều Úc hơn 14 năm qua với tình yêu quê mẹ và tấm lòng nhân hậu đã giúp đỡ cho hàng trăm bạn trẻ có hoàn cảnh kém may mắn. Tuy không được sinh ra và lớn lên trên mảnh đất Việt, nhưng cũng như bao người Việt xa quê khác, anh luôn hướng trái tim mình cho quê hương Việt Nam. Điều này đã làm lay động trái tim của biết bao người. Và cũng chính vì cảm phục điều đó mà anh Glenn đã đồng hành cùng với Jimmy Phạm trong suốt 3 năm qua. Ở Cô Tô, Glenn làm CEO cho khối doanh nghiệp Cô Tô, giúp cho Jimmy trong những chiến lược phát triển lĩnh vực kinh doanh nhằm đưa lại nguồn kinh phí để Cô Tô phát triển hoạt động từ thiện. Tôi có một sự rất là may mắn. Người ta nói là cái đường đi á, có khi mình cảm giác là cái đường đấy á, là không nhiều người đi lắm, mà mình cũng có may mắn mình gặp người giống như Glenn là cùng đi chung với tôi, là không phải tại vì là cái sự, tôi nghĩ là không phải là tại vì anh ta quá ngưỡng mộ tôi, mà tại vì anh ta ngưỡng mộ được cái tầm nhìn của và cái khả năng, cái khả thi của cái dự án này. Tôi nghĩ là một người mà đã khá là thành đạt trong cái nghề nghiệp của mình, sự nghiệp của mình là đang đi mà tự nhiên bỏ hết tất cả để đi làm lấy một cái lương khá là khiêm tốn để cùng nhau với tôi để xây dựng lên một cái mô hình mới tại một cái doanh nghiệp xã hội. Đấy là bản thân tôi cũng ngưỡng mộ anh ta nữa. At TUOI Umi, he also admire you have a great time and effort for the culture. And so, what do you think about this? Well, it's always nice to be appreciated on the job for what you do. I started with Koto initially as a volunteer. One thing led to the next. Jimmy inspired me. A lot of the trainees inspired me, and the whole organization as one is a very big family. So it's nice to hear from the founder himself that he appreciates the effort I'm putting in. It's nice to hear. Our staff in restaurant, I see in friendliness and decoration spectacle. And can you show us around the restaurant? Sure, absolutely, no problem. We can maybe start with the wall here and the simple decoration. These are all what we call bricks. It's part of a campaign which says buy a brick, build a dream. And what we're asking for people is to sponsor, buy a brick, and that helps us build the restaurant and build a facility. So we have a very big wall here. We also have a very big wall back in Hanoi. And it's a way for us to raise money from sponsorships, from donations, to help us build up the restaurant. How many names in the world? How many we have, I'm not sure, but it's in the higher 100, maybe 600-700 bricks, if not more. Yes. Okay, can you introduce, tell me the activity in the restaurant? Yeah, sure. Maybe I can start pointing over there. Okay. Yeah. Okay. So we have the kitchen. Right. So after a couple of months within the program, the trainees must choose whether they want to work in the kitchen or whether they want to be trained in the front of house. Front of house is being waiter or being bartender. Right. This is basically the kitchen in the restaurant. We of course have a chef. Which works here full time, and then we have a whole number of trainees that get trained in the kitchen. Right, so this is the theoretical kitchen skills they get at our training center. Here they come to practice, to cook, to experience a real life environment. It's very beautiful. Why you decorate in a picture in the world? Yeah. Well, I mean, this restaurant is all about the trainees, right? So what you see here against the wall are all the trainees from class 1, 2 and 3 in Saigon. Not all of them, but just a small group of them, the ones that have graduated already.
So we thought we just put some pictures here that people, when they come and dine, they do see who the kids are, what they do, where they came from. So you see a number of activities which they're doing. It can be from cooking, it can be just from some outside activities like cycling, to some sports, to just having fun. Yeah. For Koto, basically showing kids in the street throughout Saigon. There's pictures of the kids playing football under a bridge on a highway. There's, for instance, this little girl standing in a paddy field, and so on. And so all the proceeds that we get from selling these pictures effectively go to Koto and help us as well. So it's one of the ways that we use this as an exhibition space to make sure more customers come and also buy pictures to help Koto. But you haven't 2 years in Ho Chi Minh City. You might have had a memory. Special memory in the Ho Chi Minh City. Special memories in Ho Chi Minh City. I think the special memories come from personal interactions with the trainees, where you see how they start in the program and how they evolve to being very confident young individuals. The most touching moments are the ones where you have the dream bottle ceremony, and I'm sure the trainee this morning talked more about that. It's a very emotional moment when you see that the kids put their dreams in the bottle for the first time they actually dare to have a dream. Another very emotional moment is the graduation, when they get that bottle back and we effectively see the whole story throughout their education. Those are the most touching moments. Cái lời ước của em là em ước mơ là có thể thay đổi cuộc sống của mình trước khi vào Cô Tô. Mình có những năm tốt hơn để thay đổi tương lai, không có cực khổ như cha mẹ nữa, và được làm việc ở những nơi môi trường nổi tiếng hơn, nơi trường để có thể sau này giúp đỡ được nhiều người hơn nữa. Và biết đâu sau này em trở về Cô Tô để làm giảng dạy. Em nợ của em đây là màu xanh. Em ước mơ là sau này ra trường em làm việc ở khắp thế giới, tại vì em thích đi du lịch vòng quanh thế giới, thích làm ở khắp thế giới. Em sẽ làm bếp trưởng, bếp bánh. Ước mơ của em nhỏ nhoi vậy thôi. Đi qua những khó khăn thì những đứa trẻ mới lớn mới ý thức được hết những may mắn mình đang có, và ước mơ của các em sẽ không phải là một điều gì xa xôi cả. Nó trong tầm tay của mỗi người khi ước mơ đó, niềm tin đó đã được cùng thắp sáng để hướng đến một tương lai tốt đẹp hơn. After the training program, the training will be recounted for the job price. Yes. Please tell me about it. Yeah, okay. Well, the process is actually relatively simple. Most of the trainees that go through the training program, they get internships at different hotels and different restaurants. And because when they graduate, they're known to be the best in the industry. Many of these places where they have worked before will ask them to come and work for them. That's one thing. The other thing is that hotels and restaurants do contact Koto and ask them when the trainees graduate to please send them over for interviews, etc. So from the 100 kids that graduate every year, every single one of them finds a job very easily. There's no problem there. Okay. And we know you opened a restaurant in Vietnam before, and just run for its Koto, and what is the reason? Okay. Well, a while back when I first started working for Koto, I always was interested in starting my own restaurant. So I did that in Saigon together with my father, and we made it as a social enterprise with Koto. It was actually very tough because starting a business here without knowing too many people, it's sometimes difficult to know who you can trust. So after a while I talked to my father, I called him, he was back in Belgium. I told him about the difficulties and the work I was doing here, and so he decided to come over and help. He came for a few months, then went back for a few weeks, and he's been almost here throughout the entire journey. So my father and I have been working very closely together
both in my place restaurants and now throughout Koto as well. Okay. Well, the things that my son now is doing for Koto is a very great thing. When you see the kids where they come from, and after 2 years where they ended, it's a very big relation that they are doing. So I'm a big supporter of this, because when you have a decent job, that is the start of everything. You don't have a decent job, you don't have a future. So I think it's a very, very big thing for them. Careful. I see a Mekong. What does that mean? It's the name of the classroom. So we have 2 classrooms. 2 classrooms. For 4 different classes. The Mekong classroom and Bentang. Bentang classroom. Okay. And then we also have 1 training kitchen. Training kitchen. Which I can show you next. Okay. Oh, training kitchen. The kitchen. Yes, yes. Okay. So this is the training kitchen. Kitchen. For the training program, what we have to do is we have to provide a fully certified commercial kitchen for the training program. So the entire hospitality training program is actually certified by the Box Hill Institute in Melbourne. Okay. And in order for them to get these certificates, we must provide them with a certain curriculum, the trainees. Okay. And so this is a fully commercial kitchen. It's actually our highest expense to build a training center. I see the student study groups. Yes. And I can for a question for student. Please go ahead. Chào. Chào các em, anh đến từ chương trình Ấn từ Việt Nam và ngày hôm nay thì chương trình của mình đến với trung tâm. Thì cho anh hỏi là các em đang làm gì thế? Dạ, tụi em đang bàn kế hoạch để chuẩn bị một cái event là from hand to head. From hand to head. So they more focus on the art. So they make the paper by themselves on the paper. It's kind of the masterpiece, and then buy from themselves, and then they're going to auction about that, and they're going to have the canapé party. Okay. And when is all of that happening? It will be on the 28th. 28th of April. Oh, sorry, not May. 28th of May. They do the plan, and then after that they want to have the presentation to the restaurant. So that's that great. That's great. So the trainees are helping in organizing events. They will do everything, not helping. They do everything. They do everything. Okay, that's great. Kính thưa quý vị, đây là một chương trình rất hay mà các bạn trẻ trong trung tâm Koto đã tổ chức ra, và hy vọng rằng chương trình này sẽ thành công và mang lại những cái mong đợi như mà các em mong muốn. Chào các em. Dạ, rồi, cảm ơn anh. Bye guys. Bye. Oh, I see center near river, tree, very very beautiful and Roman. And very comfortable. Yes. And how about welfare for students in center? Okay. So besides the training, we also provide housing for the students. So we have 4 welfare houses. Each house has 1 class. One class. We also provide meals. We also provide a certain allowance per month. So the trainees learn how to take care of themselves. Okay. Every house has to be responsible for their own electricity bill, their own water bill, that they know that they also know the cost of living. Okay. House. So after class they all go home together. They eat together. They do welfare activities like sports. They go to the movie sometimes. Yeah. So we hope, and we actually succeed in that after 2 years our trainees re-enter back into society
as confident individuals, as trained professionals, but also as good citizens that help other people, that give back, that don't forget where they came from, how Koto has helped them, and try to help other individuals achieve the same goals as they have. After I was going to the market, I start to prepare the dishes, and meanwhile I wait for my son because he's the big chef. No, that's not true. We are the most. We help each other. So, and meanwhile I prepare everything so we can cook together then when he come inside. Okay. Well, in the beginning, me and my son, we get into the kitchen to prepare everything, to show how our dishes are. But after a while, it became very tough for us to get in the kitchen, and so we hired in the chefs and we teach them all the recipes that we have. A lot of the recipes are still from my grandmother, so they are very old, and we don't say what it is in sometimes. Because it's not father and son working together in the kitchen. It's not too dangerous, too many knives. Well, sometimes we are not agreed. Sometimes that happens, but most of things we are agreed. Okay, so what we're going to cook today, we're going to make clams, the traditional Belgian way. Normally in Belgium we don't have too many clams, we're very famous for mussels. And we try to bring mussels to the restaurant, but it's not easy to find mussels here. The Vietnamese clams are very nice, very sweet, very supple. So we decided to do a lot of different kind of recipes with clams rather than with mussels. We'll do them in the natural way. The second dish we're going to make is what we call chicken provençal, or poulet provençal. It's a stew made from chicken naturally, with Mediterranean sauce, made out of courgette, aubergine, tomatoes, bell peppers, etc. And then some vegetables. So that will be it, and we'll make some soup with all the rest of the vegetables that we can use, because not to have any wastage. Cuộc sống hàng ngày ở Việt Nam cứ như thế, trôi đi một cách bình lặng nhưng cũng thật nhiều niềm vui. Niềm vui khi được nấu những món ăn truyền thống, khi được đồng hành cùng người thân. Và niềm vui nhất là làm được nhiều điều ý nghĩa cho cuộc sống. Và Việt Nam giờ đây trở thành một cầu nối của trái tim, cùng mang niềm tin thắp sáng cho ước mơ tuổi trẻ.